Mèo sạch nhà Hưng nhỉ? Sáng nào dậy nó cũng phải rửa mặt, phải rửa bằng chân. Liếm hết cái này nọ, cái lưỡi nó đang nắng phết. Úi giời, rửa mặt. Úi giời. Rửa mặt như mèo này mình rửa suốt, rửa không cần khăn đấy. Vọc vọc nước cái mặt trong rửa. Tiếp đi em. Thôi à? Mặt chưa sạch đâu, loang lắm. À, vươn vai, vươn vai. Úi giời, úi giời. Úi giời, úi giời, úi giời. Bỏ rồi.